Không dùng AI để cá nhân hóa trải nghiệm khách hàng thì đồng nghĩa với việc là bạn đang đẩy khách hàng sang tay đối thủ cạnh tranh. Và đó là lỗi nhục của những doanh nghiệp vận hành marketing theo kiểu tư duy đời Tống trong bối cảnh của Big Data và AI. Và chương trình AI Marketing and Sale là chương trình giúp anh chị thay đổi cuộc chơi, để anh chị có một tầm nhìn, một chiến lược, một lộ trình, một kế hoạch để anh chị có thể ứng dụng AI vào trong doanh nghiệp của mình, để anh chị đi trước đón đầu và tạo sự thay đổi đột phá trong việc tiếp cận khách hàng tiềm năng, trong việc nâng cao tỷ lệ chuyển đổi, trong việc tạo ra trải nghiệm khách hàng xuất sắc, trong việc tạo ra cộng đồng fan. Và đồng thời anh chị sẽ có một bộ máy siêu tinh gọn, hiệu suất, hiệu quả và tự động hóa được hoạt động marketing và bán hàng. Và hẹn gặp lại anh chị trong chương trình AI Marketing and Sale Summit năm 2025, chương trình duy nhất diễn ra tại đầu cầu Hà Nội ạ. Nếu anh chị quan tâm nhé, hãy để lại họ tên, số điện thoại và email bên dưới, các bạn trợ lý của mình sẽ gửi chị những thông tin rất chi tiết để anh chị có cơ hội để tham dự chương trình này ạ. Hẹn gặp lại anh chị các bạn ạ.